Ok, xin chào mọi người. Hôm nay anh sẽ tiếp tục với một series live đều đặn thứ hai hàng tuần. Chúng ta hôm nay sẽ có hai bài viết, một bài viết trình độ DENF B1 này, bên này là DENF B2. Còn một bên cạnh này thì một bé của anh đang êm trình độ B1 TCF. Thì chúng ta sẽ cùng xem là hai bạn nữ xử lý cái đề này như thế nào và chúng ta thể học được gì từ những cái bài của các bạn nhé. Thế thì đầu tiên có khi chúng ta bắt đầu, anh cũng đang nghĩ là nhẹ nhàng, tuy nhiên thì anh sẽ bắt đầu một cách rất là nhanh vào cái DENF B2 trước. Thì chúng ta có thể thấy là cái đề trước thì nó là về idol tức là các cái những cái gọi là gì nhỉ, idol, đúng không, hình thần tượng. Rồi chúng ta xem là bạn nữ này xử lý cái đề này của anh như thế nào nhé. Đầu tiên anh thấy một cái lỗi nhỏ này, anh sẽ chữa, anh cứ chữa xong cái đoạn nào hay thì anh sẽ dừng lại để anh giải thêm cho cả nhà. Đây là trình độ đen với B2 các bạn nhé. Ok. Mon opinion sur l'enthousiasme des fans. Je souhaite participer au débat sur la question des fans et de leurs limites. À mon avis, admirer une célébrité est quelque chose de normal, mais certains comportements deviennent parfois excessifs. D'une part, être fan présente certains aspects positifs. Des célébrités peuvent devenir une véritable source d'inspiration pour de nombreux jeunes aujourd'hui. Et en effet, certains sont motivés à étudier ou à travailler davantage afin d'avoir les moyens de suivre leurs artistes préférés dans l'avenir. D'autres encore s'inspirent du mode de vie et de la manière de penser de leurs idoles. Ah oui, c'est ça, de la manière de penser de leurs idoles, surtout lorsqu'il s'agit de personnes cultivées et instruites. Ok. À titre là anh rất thích cái này nhá. Gần đây anh thấy cái này như kiểu đang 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 trendy ấy. Gần đây này anh khá thích khi học sinh dùng cái từ này trong trong bài viết, nhất là đi thi đèn. De nombreux joueurs de football célèbres ou des reines de beauté constituent des modèles qui encouragent leurs admirateurs, bien leurs fans, à poursuivre leurs rêves. Ouais, ok. D'autre part, il arrive que certains fans dépassent les limites, voire deviennent des fans obsessionnels, hein, des fans obsessionnels ou des fans excessifs. Mais je pense obsessionnel c'est un bon mot, ouais. Obsessionnel như kiểu là mình kiểu bị ám ảnh ấy, cảm giác kiểu như cái người này người ta crazy, you know, crazy in love. Effectivement, dans certains cas, ils tentent d'envahir dans la vie privée de leurs idoles. Chỗ này đúng mà nhỉ? Sao nó lại bị xanh xanh? Này đúng đấy. Dans la vie privée de leurs idoles, les suivent en permanence ou pire encore, s'introduisent illégalement chez elles. Ok. Typiquement, ce type de comportement, các bạn không cần thiết phải thêm chữ S ở đây để nguyên thôi cũng được, bởi vì nó là một kiểu cách hành xử. Dans le monde des célébrités en Corée du Sud, souvent mentionné, cái này là một lỗi kinh điển của cái văn viết, tức là bạn ấy đang quên mất là phải kẹp một cái động từ vào đây. Đây là một lỗi kinh điển các em nha. Ở đây thì chúng ta nên kẹp một cái động từ vào, ví dụ ce type de comportement est souvent mentionné. Là nó chữa luôn là e đây. Est souvent mentionné, và khi đây chúng ta sẽ bỏ chữ s đi, tại vì ce type là dùng đức số ít. Thì mình sửa rất đơn giản như thôi. Dans les médias. Très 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 facile. Et en outre, certains ont des attitudes excessives, comme crier de manière incontrôlée ou déranger les personnes autour d'eux.
afin de se rapprocher de leurs idoles, de leur idole. Ainsi, ces comportements donnent une mauvaise image des fans en général. Ok, c'est bien. À mon sens, le problème principal tient surtout à l'admiration inoffensive, conduisant les fans à oublier que ces célébrités demeurent aussi des êtres humains. Ok, point. Alors là, ouais, demeurer c'est bien, mais vous pouvez utiliser aussi son, c'est plus familier. Je pense que son, ça marche aussi. Ce qui importe, c'est de fixer un cadre clair afin de réduire des comportements excessifs. Et vous, qu'en pensez-vous? Faut-il peut-être faut-il peut-être une solution adaptée pour ou bien une solution ou une éducation adaptée pour euh, comment dire éviter des situations comment dire d'inconfort ou des situations euh, délicates délicates vis-à-vis vis-à-vis des idoles, un truc comme ça. Idol peut-être pas le haut, nhiều khi anh bỏ mũ đi chắc không sao đâu, tại hiện tại anh thấy là không đấy, thường là với chữ Y của mũ hoặc chữ Y của mũ thì nó hay bỏ dần, chứ quên mũ cũng không sao nhé. Mà từ này đối với anh nghĩ là không cần thêm mũ. Nhanh nhất chúng ta nhìn vào đề rồi. Không có mũ thì chúng ta không biết mũ. Đấy là một cái mẹo rất là nhanh. Cái này thì anh nghĩ là cái đoạn cuối này thì anh thêm một câu này ở đây bởi vì cho đỡ trống trải, tại vì nếu mà để compensible đây thì hơi bị cụt. Cái bài này bạn đang viết thiếu đếm từ, đấy, cũng chưa được tâm lý cho lắm. Đấy. Bài này thì nếu mà anh đi chấm thi nha, thì anh sẽ cho bạn tầm khoảng, điểm này khá là cao, anh nghĩ là bạn được tầm khoảng 17, 18, có thể cao hơn. Nhưng mà anh thì anh chấm khá là kỹ, anh sẽ cho tầm khoảng 17, 18 trên 25. Chúng ta sẽ qua luôn TCF, một bé ở Canada viết bài này 22 tháng 3 như nào. Vừa hôm qua luôn. Ok, để chúng ta sẽ xem luôn bài của bạn. Alors, votre ami Cédric a été invité à votre mariage au château de Chambony, mais il ignore où se trouve le château. Rédigez un message, để chúng ta in đậm vào từ message nhé, gạch chân, đi thi gạch chân, từ khóa, pour lui expliquer la localisation. Ok. Situation, accès, transport. D'accord. Ok, chắc mất 15 phút. Không biết VKC là gì. Word count, ok. Anh cứ nghĩ cái khác. 120 mots, ok. Rồi, chúng ta sẽ vào luôn nhé. Salut Cédric. J'espère que tu te portes merveille. Ở ngoài đời không ai nói như này, nhưng mà trong bài viết anh nghĩ ok. Je suis hyper contente de partager avec toi. Je vais avoir mon mariage. Oh, on dit pas ça. Alors, de te partager que tự nhiên anh xem ok không, que je vais organiser, c'est mieux, mon mariage en avril au château de Chambony. Không biết có tên này không, nhưng mà mình xem lại. Je rêve bon ainsi này, tại vì đang chia présent, d'avoir mon mariage ici depuis longtemps. Ok. Je dis pas avoir un mariage, je dis organiser. Je rêve d'un mariage, ouais. Je rêve d'un mariage ici, peut-être au Canada, je sais pas, au Canada depuis longtemps. Et j'aimerais voir tu là. J'aimerais te voir, ok? Parce que chỗ này tu không được, bởi vì tu chỉ được dùng làm chủ ngữ thôi, chứ không dùng để làm COD được. Nên chúng ta sẽ phải dùng pronom COD. Đó, đơn giản vậy thôi. J'aimerais te voir là
pour célébrer avec nous. Ok. Le château est situé, mais je dirais plutôt se situe dans la campagne, mais il est très accessible. Tu pourrais le visiter en utilisant le métro ou ta voiture. Du centre-ville au château. Au château. Le trajet dure environ, je pense, dure environ 30 minutes en métro ou 20 minutes en voiture. Moi, je peux plutôt en voiture parce qu'on est dans la voiture, donc c'est plutôt en voiture. Il y a aussi une grand stationnement de Mans, đàn ông hay nói dối, chúng ta cho cái danh từ này dùng đực. Un grand. Voilà. Il y a aussi un grand stationnement gratuit. Voilà. Voilà. Dùng luôn từ gì? Parking. Ok. Je vais attendre à la porte 1. Je vais plutôt t'attendre. Ok. Je vais t'attendre à la porte du château pour l'accueil des invités. Donc, appelle-moi, appelle pas de S si tu as des questions ou tu seras permanent. On dit pas ça. Si tu as des questions ou si tu te perds. Non. Comme ça, je pense plutôt. Pour éviter que tu sois perdu. Un truc comme ça. Ok. Bài này viết chưa ổn lắm. Anh chắc chắn sẽ có một lời với bạn để sâu hơn, nhưng mà một cái điểm mà chúng ta người xem đang nhận thấy là khá là nhiều lỗi chính tả, và đây sẽ là một điểm mà sẽ mất sạch điểm của bạn, nên chúng ta hạn chế lỗi chính tả nhất có thể. Thường thì anh hay nói là chúng ta nên dành ra tầm khoảng 10-15 phút gì đó để đọc lại bài. Anh nghĩ nó sẽ tốt hơn cho người đọc, và cũng như là người viết mình cũng cảm thấy yên tâm hơn khi nộp bài. Chúng ta qua luôn task 2 nhé. Và anh nghĩ anh chưa đến task 2 rồi, bởi vì anh đoán là cũng sẽ khá là nhiều lỗi, và nhất là trong task 3 còn nhiều lỗi hơn, nên anh chưa vội, chắc ta dừng ở task 2 rồi. Ok, chúng mình đọc đề nhé. Tâche 2. Vous publiez un message sur un forum pour partager votre vécu et vos impressions dans l'apprentissage d'une langue étrangère. D'accord. C'est plutôt facile, je pense. C'est plutôt direct, pas trop compliqué. Ở đây thì nếu mà gạch chân đúng không? Chúng ta có từ khóa sau đây. Un message sur un forum. Donc il faut que ce soit un message sur un forum. Je pense qu'on peut mettre un titre ou non. Mais ça, c'est à voir. On verra bien. Partagez votre vécu. Vécu như kiểu là những cái gì mình đã trải qua, nó hay những cái cảm xúc của mình này. Về việc gì? Học tiếng, một ngoại ngữ nước ngoài. Cả từ này luôn. Đó. Có cái gạch chân cả đề luôn. Alors, donc on va corriger. Je pense qu'il y aura beaucoup d'erreurs, mais j'essaie d'être plutôt gentil avec les erreurs. Alors, je dis pas ça. Je dis mon expérience d'apprentissage. Ok, d'apprentissage du français. Et en français, on met un truc comme ça. Pas besoin de mettre en majuscule. Bonjour tout le monde. Récemment, j'ai réussi avec un E accent aigu. J'ai réussi le TCF Canada et j'aimerais partager mon expérience dans l'apprentissage du français. Non, mon expérience, voilà, mon expérience unique. J'aimerais vous partager mon expérience. Je pense que mon trajet est très intéressant. Non,
est plutôt enrichissante. En effet, quand j'étais jeune, j'ai dû apprendre le français. Chỗ này thì nó có cái CCD, car c'était une règle par le gouvernement canadien. Chỗ này anh sửa một tí nhé. Ở đây anh sẽ không dùng như này, mà anh sẽ sử dụng cái là parce que c'était imposé. Ok, parce que c'était imposé par l'éducation canadienne ou par le gouvernement, ça va. Après 3 mois, moi j'aime bien comme ça, mais après vous pouvez écrire aussi un nombre, ça va aussi. Ouais. J'ai quitté complètement mon apprentissage. Ok. Je me souviens que je détestais, cảm xúc, imparfait, le français, et je l'ai trouvé très difficile. Cependant, au début de l'année dernière, avec mon meilleur ami, je me suis inscrit dans un cours débutant avec un accent aigu à l'Alliance française, à l'Alliance, on ne dit pas à l'Alliance, à l'Alliance française de Vancouver. Peut-être on ajoute deux, mais après ça dépend aussi du vrai nom de l'établissement aussi. Après ce cours, je me sens que je suis tombé amoureux. Non, on ne dit pas ça. On peut éviter ça. Ok, c'est plus facile. Je suis tombée amoureuse à nouveau, truc comme ça, de la langue française. Yêu lại lần đầu. J'ai commencé à dépenser la plupart du temps pour cette langue. J'ai changé tous les médias que j'ai lus ou entendus en français. Voilà, je pense qu'on va ajouter le S parce qu'il y a le COD qui est tous les médias. J'ai eu aussi un tuteur qui m'a beaucoup aidé, dans ce chemin. Heureusement, ce mois, j'ai fait le TC Canada et j'ai reçu un aide. C'est très très bien. Heureusement, ce mois, j'ai fait plutôt comme ça. Heureusement, j'ai passé le TCF Canada en mars et j'ai reçu un excellent excellent. Đúng cái này đúng không nhỉ? Kệ, mà chữa kệ nó nhé. Tại vì ở đây cái tính từ excellent là một tính từ dài, nhưng mà đôi khi mà chúng ta đặt cái excellent lên trên thì nó sẽ mang một cái nghĩa hơi littéraire hơn một chút. Thì nó vẫn ok thôi. Tuy nhiên thì để chuẩn pháp nhất có thể, và mình đang là học sinh thôi, chưa cần đến mức đó, chúng ta sẽ để excellent ra đằng sau. Kệ cái chữa này nhé, đôi khi nó chữa sai rồi. Chấm than cách ra ngoài. Word count 156, thế là cũng hơi dài hơn một chút. Này là anh sẽ để một bình luận nhỏ đây. Viết hơi dài hơn yêu cầu một chút. Không sao nhé, nhưng dừng ở khoảng 135 đến 140 là ok rồi. Ok nhá, thì cái chỗ này anh nghĩ là chúng ta sẽ để ở nguyên đây. Còn đối với cả cái task 3 thì anh sẽ chữa sau, tại vì tương đối dài. There you go. Một cái live anh thấy dài hơn hàng tuần một tí. Merci cả nhà đã tham gia buổi live hôm nay. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào một buổi live trong tương lai. Anh nghĩ sẽ không xa đâu. Thứ hai hàng tuần anh sẽ live vào bất cứ giờ nào, anh không biết nữa. Merci à tous d'avoir regardé et on se voit la semaine prochaine. Bonne journée, bonne semaine et à très bientôt. Ciao ciao.